Chào mừng quý khán giả đã đến với kênh Ký sự 075. Cập nhật bản tin mới nhất của ngày hôm nay có các tin như sau. Hiện nay các tỉnh miền Tây đang lên kế hoạch chi tiết để đón công dân từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương có nguyện vọng trở về địa phương do ảnh hưởng của dịch Covid-19, bao gồm các tỉnh như Cần Thơ, Hậu Giang, Trà Vinh, Bến Tre, Sóc Trăng, Vĩnh Long và Cà Mau. Theo kế hoạch, Hậu Giang sẽ đón công dân của tỉnh đang học tập, lao động tại thành phố Hồ Chí Minh không thuộc đối tượng F0 đang gặp khó khăn do thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 và có nguyện vọng về địa phương. Hậu Giang sẽ chia ra làm 3 nhóm ưu tiên. Nhóm 1 gồm người già, trẻ em, phụ nữ mang thai, đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi, người khuyết tật, người đi khám và chữa bệnh thăm thân nhân và đi công tác chưa trở về, người lao động thuộc hộ nghèo, cận nghèo, người lao động là nhân thân của người có công với cách mạng, người đang hưởng chính sách bảo trợ xã hội hàng tháng như học sinh, sinh viên. Nhóm 2 là người lao động tự do, người lao động bị mất việc làm, và nhóm 3 là các đối tượng khác. Điều kiện để được tiếp nhận là phải đảm bảo đủ 3 yếu tố, đó là thực hiện đăng ký theo mẫu hướng dẫn của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh, đã được sự thống nhất của các cơ quan chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi công dân Hậu Giang đang lưu trú, và phải có phiếu kết quả xét nghiệm PCR là âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ. Dự kiến đợt 1 vào khoảng ngày 3 đến 4 tây tháng 8, Hậu Giang sẽ đón khoảng 200 đến 300 người dân thuộc nhóm 1 trở về. Đợt 2 dự kiến trong khoảng thời gian từ ngày 11 đến 12 tháng 8, tổ chức đưa các công dân thuộc nhóm 2 và nhóm 3 với khoảng 200 đến 300 người. Các đợt sau sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh và các biện pháp thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16 tại các vùng dịch dựa trên số lượng công dân đăng ký trở về sau khi xét duyệt và khả năng tiếp nhận của khu cách ly. Trong đó, thành phố Cần Thơ sẽ đón 400 công dân về từ thành phố Hồ Chí Minh và 600 người về từ Bình Dương. Hiện Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã giao cho Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố chuẩn bị khu cách ly để tiếp đón công dân về và cách ly tập trung. Tại tỉnh Trà Vinh, trong ngày 30 tháng 7 cũng đã lên kế hoạch phối hợp và đón công dân trở về do ảnh hưởng dịch Covid-19 về từ thành phố Hồ Chí Minh. Đối tượng là công dân có hộ khẩu và nhà ở tại tỉnh Trà Vinh, đang lao động học tập tại thành phố Hồ Chí Minh, không đang ở trong khu phong tỏa, khu cách ly và có nhu cầu về quê chính đáng, cấp thiết về tỉnh. Trong thời điểm hiện tại, Trà Vinh ưu tiên người già yếu, khuyết tật, trẻ em, phụ nữ mang thai, người nuôi con nhỏ, người đi khám chữa bệnh, lao động tự do mất việc, không có chỗ ở, sinh viên, học sinh, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, công dân chấp hành và làm đủ thủ tục y tế tại nơi xuất phát trở về. Khi về đến tỉnh thì phải chịu cách ly tập trung theo quy định. Để được tiếp nhận, Trà Vinh yêu cầu người dân phải có phiếu xét nghiệm kết quả âm tính còn giá trị trong 72 giờ trước thời điểm khởi hành. Người dân chịu chi phí ăn uống, sinh hoạt và các chi phí phát sinh khác trong khu cách ly. Dự kiến Trà Vinh sẽ tổ chức cho ô tô lên đón mỗi đợt từ 30 người trở lên, trong đó chỉ tổ chức tiếp nhận người và không tiếp nhận các phương tiện vận chuyển đem về. Tại Vĩnh Long, Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long cũng đã có văn bản xây dựng kế hoạch đón công dân đang ở thành phố Hồ Chí Minh trở về. Trong đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã giao cho Sở Lao động Thương binh Xã hội phối hợp cùng với các sở, Bộ Chỉ huy Quân sự, Ban liên lạc Hội đồng hương của tỉnh Vĩnh Long tại thành phố Hồ Chí Minh và các huyện, thị xã, thành phố rà soát số lượng người dân Vĩnh Long đang cư trú tại thành phố Hồ Chí Minh có nguyện vọng trở về. Tại Sóc Trăng sẽ miễn phí chi phí cho người gặp khó khăn. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã có văn bản gửi cho người dân Sóc Trăng đang sinh sống, lao động, học tập và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng cho biết trong thời gian chờ sự phối hợp chặt chẽ giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh với Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương để xây dựng kế hoạch đón người dân về an toàn và chu đáo, đề nghị người dân chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch. Trường hợp người dân về Sóc Trăng bằng xe máy hoặc phương tiện khác thì phải đến ngay trạm y tế khai báo và thực hiện cách ly tập trung. Đối với người dân đang gặp khó khăn, tỉnh sẽ miễn phí toàn bộ chi phí ăn uống, sinh hoạt, xét nghiệm trong thời gian cách ly tập trung. Tại Cà Mau, ông Nguyễn Đức Thánh, Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau cho biết Cà Mau đã có chủ trương và rất mong muốn công dân của tỉnh mình trở về quê. Tuy nhiên, hiện cơ sở vật chất và năng lực của tỉnh chưa đáp ứng để thực hiện. Theo ông Thánh, số ca F1 đang cách ly tập trung tại tỉnh là khoảng 900 người. Số cách ly tại nhà là khoảng hơn 2.500 người. Hiện nay số giường điều trị Covid-19 là 240 giường, 150 máy thở. Số giường để thực hiện cách ly tập trung là khoảng hơn 1.200 giường.
Theo ông Thánh, ở Cà Mau số lượng người đi lao động và học tập trị bệnh ở ngoài tỉnh là rất đông. Theo thống kê, số người về quê vào dịp Tết là khoảng 230.000 người và hiện số dân còn mắc kẹt tại các tỉnh cũng rất lớn. Trong đó số lượng người mong muốn về quê là khoảng vài chục nghìn người, tập trung tại các tỉnh, thành có diễn biến đang phức tạp. Trong khi điều kiện của tỉnh thì chỉ có khoảng 1.000 giường cách ly tập trung và số giường điều trị chỉ có khoảng 240 giường. Hiện tại để xử lý hỗ trợ bà con, trước mắt lãnh đạo tỉnh chủ trương thông qua ban liên lạc hội đồng hương để tiếp tục rà soát đối sự khó khăn để tìm nguồn hỗ trợ. Qua đó vận động bà con còn trụ được ở thành phố Hồ Chí Minh thì cố gắng ở lại, hạn chế tối đa về quê. Trong tuần này sẽ triển khai hỗ trợ cho bà con gặp khó khăn. Cảm ơn quý vị và các bạn đã xem bản tin. Tin mới nhất từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 của tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát đi thông báo về việc dừng đón công dân về từ vùng dịch. Sau khi kết thúc 3 đợt đón 865 công dân về từ vùng dịch, tỉnh Thừa Thiên Huế đã tạm dừng thực hiện chương trình này do các khu cách ly đã quá tải. Đợt 1 đã tổ chức và đón 239 công dân trở về địa phương. Đợt 2 đón 376 công dân về bằng đường tàu hỏa vào ngày 29 tháng 7 và đợt 3 sẽ tổ chức chuyến máy bay dịch vụ cho khoảng 250 công dân. Dự kiến ngày 1 tháng 8 năm 2021, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tỉnh Thừa Thiên Huế thông báo. Trong khi đó, quy mô tổng cách ly của tỉnh là hơn 10.000 chỗ, hiện đang cách ly khoảng 8.000 người về từ vùng dịch. Dự kiến trong vài ngày tới sẽ hết công suất. Do vậy, sau 3 đợt tổ chức công dân trở về, tỉnh Thừa Thiên Huế đã tạm dừng thực hiện đón chương trình tạm dừng thực hiện đón công dân trở về từ vùng dịch do các khu cách ly đã quá tải. Để đảm bảo an toàn cho bản thân và cộng đồng, tỉnh Thừa Thiên Huế đề nghị người dân thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ trong thời gian này. Những trường hợp cần thiết đề nghị người dân liên hệ với chính quyền thông qua ứng dụng Huế-S hoặc đường dây nóng 1900 1075 để được hỗ trợ. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã xem bản tin.